Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Phật giáo và thế giới hiện đại. Trong thế giới hiện đại, con người có nhiều tiện nghi hơn, nhiều lựa chọn hơn, nhưng đồng thời cũng đối diện với không ít bất an, căng thẳng và khổ đau tinh vi. Giữa nhịp sống nhanh, áp lực công việc, mối quan hệ chằng chịt và sự bão hòa thông tin, không ít người tự hỏi: liệu Phật Pháp, một con đường được giảng dạy cách đây hơn 2.000 năm, còn giữ được giá trị gì đối với đời sống hôm nay hay không? Series Phật Pháp và thế giới hiện đại được thực hiện với tinh thần đó. Không nhằm trình bày Phật Pháp như một hệ thống niềm tin, cũng không tiếp cận từ góc độ học thuật hay nghi lễ. Series này đi thẳng vào cốt lõi của giáo Pháp. Cách Đức Phật nhìn khổ đau, cách Ngài chỉ ra nguyên nhân của khổ đau, và cách Phật Pháp đề xuất con đường chuyển hóa phù hợp với đời sống con người ở mọi thời đại. Xuyên suốt series, chúng ta sẽ cùng nhau nhìn lại những hiểu lầm phổ biến về Phật Pháp, làm rõ những giá trị thực tiễn của giáo Pháp trong đời sống hiện tại, và tìm hiểu vì sao Phật Pháp không chỉ dành cho người xuất gia, mà còn là con đường sống tỉnh thức cho những ai đang làm việc, đang có gia đình và đang đối diện với những thử thách rất thật của cuộc đời. Series này không hứa hẹn những câu trả lời dễ dãi, cũng không tìm cách an ủi bằng những lời nói đẹp. Phật Pháp như chính Đức Phật đã dạy, là con đường của sự thấy biết trung thực và chuyển hóa từ bên trong. Và nếu được hiểu đúng và thực hành đúng, Phật Pháp vẫn có thể trở thành một nguồn sáng giúp con người sống sâu sắc hơn, vững vàng hơn và bớt khổ đau hơn trong thế giới hiện đại hôm nay. Tập 1. Phật Pháp có phải chỉ dành cho người xuất gia? Khi nhắc đến Phật Pháp, rất nhiều người lập tức nghĩ rằng đó là con đường dành cho người xuất gia, dành cho những ai rời bỏ đời sống gia đình, rời khỏi xã hội, sống trong chùa, núi rừng, không còn dính dáng đến những lố toan rất đổi thượng. Cảm nhận này không phải tự nhiên mà có, bởi khi đọc kinh điển, người ta thường xuyên bắt gặp những lời dạy bắt đầu bằng câu: này các tỳ kheo, này các vị xuất gia, hoặc thấy bối cảnh giáo Pháp được giảng dạy trong tăng đoàn. Từ đó hình thành một suy nghĩ khá phổ biến rằng Phật Pháp là thứ gì đó cao xa, dành riêng cho tu sĩ, còn người sống giữa đời thì chỉ có thể đứng bên ngoài, nghe cho biết, hiểu cho qua. Nhưng nếu dừng lại ở cách hiểu đó, thì chúng ta mới chỉ nhìn thấy bề mặt, chứ chưa chạm đến cốt lõi của Phật Pháp. Đúng là trong cuộc đời mình, Đức Phật đã chọn con đường xuất gia. Ngài rời bỏ cung điện, từ bỏ đời sống vương gia, đi vào rừng sâu, khoác lên mình đời sống không gia đình, để tìm con đường giải thoát khỏi sinh, già, bệnh, chết. Và cũng đúng là sau khi giác ngộ, Đức Phật đã hình thành tăng đoàn, một cộng đồng những người sống trọn vẹn cho việc tu tập. Vì vậy, phần lớn những bài giảng được nói ra trong bối cảnh ấy dành cho những người đang theo con đường không gia đình. Tuy nhiên, từ đó mà kết luận rằng Phật Pháp chỉ dành cho người xuất gia thì lại là một sự hiểu sai bản chất. Bởi mục tiêu cốt lõi của Phật Pháp không phải là tạo ra một tầng lớp tu sĩ tách biệt với phần còn lại của xã hội. Mục tiêu cốt lõi của Phật Pháp là đoạn trừ tham, sân, si, những gốc rễ của khổ đau, và mở ra con đường chấm dứt khổ đau cho con người. Con đường ấy không bị quyết định bởi thân phận xuất gia hay tại gia, mà được quyết định bởi mức độ thực hành và định hướng mà mọi người lựa chọn. Theo cách trình bày rất cổ điển trong kinh điển, Phật Pháp được thiết lập để mang lại những lợi ích khác nhau, phù hợp với những mục tiêu khác nhau của con người. Có người tìm Phật Pháp để sống an ổn hơn trong đời này. Có người tìm Phật Pháp để tạo nền tảng đạo đức cho tương lai lâu dài. Và cũng có người hướng đến mục tiêu giải thoát rốt ráo. Ba mục tiêu này không mâu thuẫn với nhau, mà nằm trên cùng một trục đường, chỉ khác nhau ở độ sâu. Ngay cả khi một người không đặt câu hỏi về tái sinh, không suy nghĩ về đời sau, không hướng đến mục tiêu giải thoát, thì Phật Pháp vẫn có giá trị rất rõ ràng trong đời sống hiện tại. Đó là khả năng giúp con người có được sự an ổn nội tâm, sự lành mạnh về tinh thần và những mối quan hệ hài hòa hơn với người khác. Những điều này không đòi hỏi phải tin vào một quyền lực siêu nhiên nào, cũng không yêu cầu phải chấp nhận giáo lý bằng niềm tin mù quáng. Phật Pháp đưa ra những nguyên tắc rất thực tế, có thể quan sát
có thể thực hành và có thể tự mình kiểm chứng kết quả ngay trong đời sống hàng ngày. Với những ai nhìn xa hơn, chấp nhận nguyên lý nhân, quả và nghiệp báo, Phật Pháp còn chỉ ra một trật tự đạo đức rõ ràng. Hành vi không phải là chuyện riêng tư vô hệ quả. Mỗi hành động, mọi lời nói, mọi ý nghĩ đều để lại dấu vết và dẫn đến kết quả tương ứng. Từ nhận thức này, những nguyên tắc đạo đức căn bản được hình thành, như không sát hại, không trộm cắp, không làm tổn hại người khác, không sống trong sự lừa dối. Điều quan trọng là những nguyên tắc này không đòi hỏi một đời sống xuất gia. Người sống giữa gia đình, xã hội vẫn có thể thực hành trọn vẹn trong khả năng nhất của mình. Và cuối cùng, Phật Pháp cũng không che giấu mục tiêu rốt ráo của nó. Dù đời sống hiện tại có an ổn đến đâu, dù tương lai có tốt đẹp đến mức nào, thì tất cả những trạng thái ấy vẫn nằm trong vòng sinh và diệt. Vì vậy, Phật Pháp chỉ ra con đường đi xa hơn, con đường chấm dứt hoàn toàn khổ đau, đạt đến trạng thái không còn sinh, không còn diệt. Con đường này đòi hỏi sự tu tập sâu sắc và bền bỉ hơn, và chính vì thế đời sống xuất gia tạo ra những điều kiện thuận lợi hơn. Nhưng điều đó không có nghĩa người tại gia bị loại ra khỏi con đường ấy. Khác biệt nằm ở hoàn cảnh, không nằm ở bản chất của Pháp. Sở dĩ có nhiều hiểu lầm về Phật Pháp là vì người ta thường nhìn vào hình thức bên ngoài. Thấy chùa chiền, thấy tu sĩ, thấy kinh điển, nói với người xuất gia, rồi với kết luận. Trong khi cấu trúc bên trong của Phật Pháp lại rất rõ ràng và nhất quán. Muốn đạt được kết quả nào thì phải gieo đúng nguyên nhân dẫn đến kết quả ấy. Ai muốn an ổn thì có con đường an ổn. Ai muốn sống đạo đức thì có con đường đạo đức. Ai muốn giải thoát thì có con đường giải thoát. Phật Pháp không áp đặt, không phân loại con người theo thân phận, mà đặt trọng tâm vào sự thực hành và chuyển hóa. Điều quan trọng nhất cần ghi nhớ ở tập đầu tiên này là Phật Pháp không phải là con đường đóng kín, cũng không phải là con đường chỉ dành cho một nhóm người đặc biệt. Phật Pháp là con đường dành cho con người đang sống giữa thế giới này, đang làm việc, đang có gia đình, đang đối diện với những khổ đau rất thật. Và trong tập tiếp theo của series Phật Pháp và Thế giới hiện đại, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào câu hỏi: Phật Pháp thực sự mang lại những lợi ích gì cho con người trong đời sống hôm nay? Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.